Hôm nay tôi chia sẻ về công thức BLAST trong cái chăm sóc khách hàng. Thì các anh chị thấy là chưa bao giờ cái việc truyền thông tin, truyền những cái chia sẻ cũng như là cái đánh giá mà nó nhanh như bây giờ. Thậm chí là họ có thể live trực tiếp khi mà sự việc đang xảy ra, hoặc là một cái vấn đề gì đó họ quan tâm. Vậy thì cái công cụ mạng xã hội đã giúp cho khách hàng phản ánh rất là nhanh, thậm chí là có khi thì cái phản ánh đó chưa thực sự chính xác như là cái kết quả cuối cùng, nhưng mà chỉ cần những cái người trong cộng đồng mạng tin rằng những gì họ xem là tiêu cực, những gì họ xem là có tác động xấu, thì lập tức họ có những cái hành động như vậy, là vào fanpage, website, hay là đánh giá một sao lên trên Google, người ta gọi là cộng đồng mạng ném đá các anh chị ha. Và điều này ảnh hưởng trực tiếp đến dòng doanh thu, đến cái dịch vụ, đến cái sản phẩm của doanh nghiệp. Nếu doanh nghiệp nào có được sự đánh giá, sự nhìn nhận tốt, thì lập tức là họ có thể thay thời đổi vận. Còn nếu như doanh nghiệp nào bị nhận định là xấu, là tiêu cực, thì nó giống như là một cái dấu chấm hết cho doanh nghiệp đó, bởi vì người khách hàng đã không còn thiết tha gì với những cái thông tin mà khách hàng cung cấp nữa, mà doanh nghiệp cung cấp nữa. Như vậy thì một doanh nghiệp càng lớn thì cái mức độ ảnh hưởng từ cái chất lượng chăm sóc khách hàng sẽ là càng cao ha. Và chất lượng chăm sóc khách hàng kém, đây sẽ là một cái yếu điểm để cho đối thủ cạnh tranh và cộng đồng mạng ném đá tấn công. Chúng ta thấy rất là nhiều những cái tình huống đã xảy ra, và nó được nhân lên gấp nhiều lần khi mà có mạng xã hội, như là tình huống con ruồi trong chai nước hoặc là con gián trong thức ăn. Rồi quay ngược trở lại đối với các cái nhân viên chăm sóc khách hàng. Lúc này cái việc chăm sóc khách hàng trở nên rất là nhạy cảm, bởi vì chỉ cần bị cho dù khách hàng phản ứng trực tiếp thì khách hàng vẫn có thể livestream, quay clip. Nếu khách hàng phản ánh qua điện thoại thì khách hàng cũng có thể ghi âm rồi post nó lên trên các cái mạng xã hội. Như vậy thì việc chăm sóc khách hàng sẽ rất nhạy cảm, cho dù là khách hàng trực tiếp đến nơi hay khách hàng không trực tiếp đến nơi ha. Và cho dù trong tình huống nào thì khách hàng họ đang có một cái sự khó chịu trong lòng, họ sẽ tuôn trào cái lời phàn nàn của họ như là xả van nước vậy đó. Còn người chăm sóc khách hàng lúc này, một là họ chịu trận, hai là họ phản ứng lại, và ba thậm chí có thể tệ hơn là họ tấn công lại với những cái ý kiến từ khách hàng. Thì việc này dẫn đến cái chuyện là từ việc chăm sóc khách hàng để cho mọi thứ nó trở nên tốt hơn, để cho sự việc được giải quyết, thì lúc này là một cuộc chiến bắt đầu, và ai cũng rất là ngán ngẩm và cảm thấy mệt mỏi với cái tình huống này cả. Như vậy thì để làm được cái công việc chăm sóc khách hàng được tốt, thì về tư duy á, người chăm sóc khách hàng nên được trang bị những cái tâm lý sau, và cái gọi là cái quan điểm sau. Thứ nhất á, là người chăm sóc khách hàng cần nhớ là họ trong công tác là một người chăm sóc khách hàng, họ có thể giải quyết cái vấn đề đó hàng trăm hàng ngàn lần rồi cho những cái khách hàng khác nhau. Nhưng đối với cái người khách hàng mà đang phàn nàn, đang phản ứng với họ, thì đây là lần đầu tiên của khách hàng. Cho nên những cái cảm xúc từ phía khách hàng nó còn như mới vậy đó, còn đối với cái người chăm sóc khách hàng thì có thể là đã cũ. Rồi, như vậy thì người chăm sóc khách hàng cần phải đặt mình vào cái địa vị của cái người khách hàng và hiểu cái vấn đề dưới cái góc độ của người khách hàng. Cái tâm lý thứ hai mà người chăm sóc khách hàng cần phải chuẩn bị đó là gì? Cần phải nhớ là không có bất kỳ một cái vấn đề nào xuất phát đến từ cái cảm nhận của khách hàng mà là nhỏ đối với khách hàng cả. Và hầu hết khách hàng thì họ không có đòi hỏi quá đáng, chỉ có một số khách hàng thì mình không nói ha. Cho nên là khi doanh nghiệp đã hứa gì thì phải thực hiện và phải làm tốt hơn cái mong đợi của khách hàng. Cái tâm lý thứ ba đó là, và cái trách nhiệm thứ ba đó là họ phải có trách nhiệm trong suốt cái quá trình mua hàng của khách hàng, từ cái lúc là liên hệ ban đầu cho đến cái việc là sau khi bán được hàng. Bởi vì sao các anh chị? Bởi vì từ cái lúc khách hàng liên hệ thì có thể là khách hàng sẽ không mua, nhưng nếu các anh chị làm tốt thì họ vẫn có ấn tượng tốt về doanh nghiệp của mình, và đây sẽ là một trong những
cái việc họ trở thành người marketing cho các bạn, cho doanh nghiệp của chúng ta mà có ấn tượng tốt với những cái khách hàng tiềm năng chưa biết đến doanh nghiệp của mình các anh chị ha. Về công cụ thì tôi chia sẻ cái công cụ giải quyết than phiền của khách hàng, đó là cái công thức BLAST, mình hay gọi tắt là BLAST. Thì đây là một cái công cụ nó giúp cho bỏ cái cách giao tiếp của mình vào trong cái khuôn để biến những cái lời phàn nàn của khách hàng thành một cái lợi thế để xây dựng các cái mối quan hệ. Rồi, vậy thì BLAST Plus là gì? Công thức này được cấu thành bởi 5 chữ cái của các cái từ tiếng Anh. Đầu tiên là B trong believe, L trong listen, A trong apologize, S trong satisfies và T for thank you. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi một cái yếu tố đầu tiên các anh chị ha. Rồi B trong believe nghĩa là tin tưởng. Đây là một cái yếu tố nền tảng trong hoạt động giải quyết các cái lời phàn nàn của khách hàng. Các bạn chăm sóc khách hàng cần phải nhớ rằng khách hàng tin rằng lỗi lầm thuộc về doanh nghiệp, thuộc về người đại diện của doanh nghiệp, mặc dù là họ chưa cần biết là cái thông tin đó hoặc là cái điều mà họ đang cảm nhận là có đúng sự thật hay không, hoặc là có một cái sự nhầm lẫn gì trong những cái khúc mắc của họ hay không. Tuy nhiên họ tin rằng lỗi là thuộc về doanh nghiệp khi mà họ đến hoặc họ gọi điện phàn nàn với các bạn. Như vậy thì ở đây rõ ràng là trong cái lúc mà họ phàn nàn thì cái sự việc chưa ngã ngũ, kết luận chưa được ra, đúng không các bạn? Vậy thì các bạn chăm sóc khách hàng cần phải để ý cái điều này, cho nên hãy khoan phản ứng cái đã nha. Rồi, yếu tố thứ hai là L trong listen. Trước tiên các bạn để ý là người khách hàng khi mà họ phản ứng ra, họ nói ra, họ tuôn trào ra thì họ cần mình cái gì ạ? Họ cần mình là gạn lọc thông tin và ghi chú đầy đủ. Chúng ta khoan hãy bào chữa hay là biện minh vì do tại bởi ấy cho nên. Mà ở đây là người khách hàng họ không quan tâm đến cái việc là liệu bạn có đang là bận rộn hoặc là một ngày của bạn bắt đầu nó không được tốt đẹp suôn sẻ. Họ không quan tâm đến những chuyện đó đâu. Họ chỉ quan tâm đến chuyện là bạn chú ý và bạn giải quyết cho họ cái vấn đề như thế nào. Cho nên chúng ta nhớ nha, ở đây không có lời bào chữa, chỉ có các giải pháp mà thôi. Như vậy thì thông thường là khách hàng sẽ có một cái tâm lý là họ không có nhượng bộ, họ bắt đầu là tấn công, bởi vì họ đang muốn đòi lại cái quyền lợi cho họ hoặc là đền bù lại cái cảm xúc cho họ. Như vậy thì chúng ta cần phải biết là họ đang có những cái lời kết tội cho chúng ta, nhưng mà chúng ta phản ứng như thế nào là cái cách của chúng ta. Vậy thì trong trường hợp này, nếu như khách hàng đến và thậm chí có những khách hàng họ rất là thô lỗ, họ cáu giận, họ sử dụng những cái ngôn ngữ xúc phạm và như thế nào đó để làm cho bạn cũng nổi điên theo, thì bạn cần bình tĩnh, tránh nóng giận thái quá ha. Và có 2 cái bước giúp cho các bạn hạ hỏa, hạ nhiệt cho cái người khách hàng đó là gì? Đầu tiên, bạn hãy dừng ngay tất cả những việc bạn đang làm lại. Bạn đang pha chế thì bạn dừng lại, bạn đang nhập liệu thì bạn cũng dừng lại. Nếu khách hàng họ nhìn thấy bạn dừng lại rồi, và thậm chí họ nhìn thấy luôn 2 cái tay bạn đang không làm gì cả, toàn thân bạn hướng về họ, ánh mắt bạn nhìn họ, miệng bạn nói chuyện với họ và cả cơ thể bạn đang lắng nghe họ. Như vậy thì gì? Khi khách hàng người ta xả cơn bực tức với mình thì với một cái giọng điệu nhẹ nhàng, không mang tính phán quyết, bạn hãy lặp lại cái vấn đề cho họ. Đây là cái bước thứ hai. Lặp lại, tôi lấy ví dụ ha. Một trong những bước được sử dụng rất là nhiều chỗ, đó là gì? Để chắc chắn em hiểu được những phản ánh của anh chị và giải quyết đúng hướng cho anh chị, trước tiên em xin phép em tóm tắt lại vấn đề của anh chị đang gặp phải. Rồi, vấn đề của anh chị phản ánh là anh chị đến đặt hàng và trả tiền cho ví dụ như 10 ly trà đi, nhưng khi anh chị mang về nhà thì anh chị chỉ thấy có 8 ly thôi, đúng không ạ? Thì khi các bạn làm 2 bước, bước đầu tiên các bạn lắng nghe họ, các bạn ghi chú lại cẩn thận, rồi bước thứ hai bạn lặp lại đúng cái điều mà họ đang vướng mắc. Thì lúc này nè,
nó có một cái khoảng không khi khách hàng im lặng không nói nữa, nó có một cái khoảng không thì lúc này khách hàng sẽ bình tĩnh trở lại, nhịp tim nó ngừng, nó ngừng rối loạn, hơi thở nó ngừng gấp gáp, thì lúc này họ trở lại một cái sự bình tĩnh, một cái gì đó mà nó yên bình hơn một chút xíu trước khi họ nổi giận tiếp theo, hay là trước tiên là trước khi là họ bắt đầu lắng nghe bạn. Như vậy thì lúc này á là bạn phải thể hiện cho khách hàng thấy được là bạn hiểu, bạn nghe rõ, bạn hiểu, bạn biết cái khúc mắc của họ đang nằm ở ở đâu và bạn sẽ làm gì để giải quyết cho họ. Cái điều này cực kỳ quan trọng nha. Tôi cũng đã từng gặp những cái vấn đề tương tự, nhưng khi tôi đến phàn nàn thì chuyển qua một người A, họ bắt tôi lặp lại, chuyển sang một người B, họ phải bắt tôi lặp lại một cái vấn đề mà tôi đã nói và tôi nổi điên lên ngay. Nhiều là như thế. Cho nên là gì? Chúng ta ngay từ bước đầu tiên là chúng ta cần phải lấy bút ra ghi chú lại cẩn thận, em tóm tắt lại cho anh chị như thế này đây, đúng không ạ? Và qua cái người thứ hai á, thì họ không mất thời gian để trình bày lại nữa, mà họ nhận được cái sự hỗ trợ kịp thời, nhanh, tốc độ các anh chị ha. Rồi cái điểm tiếp theo là cái khoảng thời gian á, mà bạn lặp lại, thì đây cũng là cái khoảng thời gian khách hàng im lặng lắng nghe. Các bạn nhớ nha, khi tranh cãi nhau mà người ta khiến ta nổi giận nổi điên lên đó là thông thường khi người ta không ngừng nói, còn khi người ta ngừng nói rồi á, có xu hướng là sẽ hạ nhiệt, tùy thuộc vào cái thái độ của chúng ta, tùy thuộc vào cái thái độ của người đối diện. Cho nên khi khách hàng im lặng nghe cũng chính là lúc khách hàng được bình tâm lại một chút. Cho nên bạn phải cần tạo ra được cái khoảng im lặng đó để cho khách hàng có cơ hội bình tâm, bằng cách là bạn lặp lại nhẹ nhàng, lặp lại là chị ơi em hiểu vấn đề, em hiểu rõ vấn đề anh chị là như này nè, rồi ha. Rồi đến cái yếu tố thứ ba, đó là apologize. Apologize thông thường được các bạn nói là xin lỗi và xin lỗi bất chấp. Điều này là chưa đúng nha các bạn, nó có một cái ý nghĩa cái bên nữa, đó là biện giải, đồng cảm, nhưng chưa chắc là đồng thuận đồng tình, đúng không các anh chị? Rồi chúng ta cần thể hiện cái sự đồng cảm với những cái trở ngại mà khách hàng đang gặp phải, bởi vì như chúng ta nói đó, nhiều khách hàng á, trong cái quá trình mà tôi làm việc tôi cũng từng chứng kiến nhiều khách hàng nổi giận lắm, nhưng mà khi mà hiểu rõ vấn đề rồi đó, họ tìm ra được cái nguyên nhân gốc rễ rồi, thì lúc này họ quay lại họ xin lỗi mình luôn á, và họ trở thành một khách hàng trung thành hơn. Cho nên ở đây á, là vấn đề ở chỗ là chúng ta chưa có xác định là khách hàng sai hay là như thế nào đó, mà ở đây là chúng ta thể hiện cái sự đồng cảm, tại vì trong một phút hoặc là vài phút ngắn ngủi đó chúng ta cũng chưa làm được gì cho khách hàng, đúng không ạ? Chúng ta chỉ có thể giúp khách hàng hạ nhiệt và bình tâm, rồi chúng ta ghi chú lại, chúng ta nhận diện vấn đề thôi. Rồi như vậy thì gì, ở đây tới bước là gì, biện cảm đồng giải thì biện giải đồng cảm, thì chúng ta mới thấy là gì, em hoàn toàn hiểu tâm trạng của anh chị như thế nào khi các anh chị mua bữa tối về và anh chị chỉ có 8 ly nước thay vì 10 ly, thiếu số lượng mở ra. Rồi như vậy thì thông thường á, khi mà với một số ngành nghề, ví dụ như ngành F&B chẳng hạn, thì các cái ca trưởng hoặc là cửa hàng trưởng họ có những cái budget, những cái hạng mục để tiền để xử lý ngay, nhiều khi đổi một ly khác cho khách hàng hoặc là thêm 2 ly nữa cho khách hàng, những cái gì có thể giải quyết được ngay thì chúng ta giải quyết. Rồi nhưng mà đối với những ca nghiêm trọng nè, chẳng hạn như khi khách hàng nói là trong thức ăn có độc, chắc chắn là công ty phải cần thời gian để điều tra và xác thực lại. Cho nên ở đây á, nếu như các bạn chăm sóc khách hàng mà xin lỗi nha, thì nó có thể xem là được gì, một lời thừa nhận tội lỗi thuộc về công ty, và lúc này nó ảnh hưởng cực kỳ nghiêm trọng, nó có thể là bị tẩy chay nguyên một cái nhãn hàng. Mặc dù là cái vấn đề đôi khi nó không đến từ phía công ty, nó có thể đến từ cái chuyện là vận chuyển, nó có thể đến từ cái chuyện là do cơ địa của từng người chẳng hạn đó. Cho nên là gì, chúng ta cực kỳ là chú ý đối với những cái trường hợp nghiêm trọng như thế này, các anh chị xin lỗi là chết đó. Rồi thay vào đó thì gì, mình hãy xử lý theo tham khảo các cái thủ tục giải quyết cho khách hàng và trình bày rõ ràng, tường minh với khách hàng của mình. Cái yếu tố thứ tư đó là yếu tố về satisfy, thỏa mãn.
các anh chị hãy chủ động đưa ra các cái phương án giải quyết cho vấn đề của khách hàng để giúp xoa dịu cái tình hình. Và khi chúng ta đề xuất các cái giải pháp thì chúng ta tạo cơ hội cho khách hàng nhận thấy được là tôi là người có được quyền lên tiếng, được quyền phản ánh khi tôi bỏ tiền ra để dùng sản phẩm dịch vụ của anh chị. Hãy cho họ cái quyền đó, và cái quyền đó là cái quyền họ xứng đáng để nhận được các anh chị ha. Rồi như vậy thì có nhiều khách hàng á, khi các anh chị đưa ra cái giải pháp cho khách hàng thì nhiều khách hàng á, họ nói là gì không, tôi chỉ muốn anh chị lắng nghe thôi, rồi anh chị rút kinh nghiệm chứ tôi cũng có ý là bắt anh chị thường hay gì đâu đó. Cho nên á, hoặc là họ muốn là bạn nói với cái người bị sai để họ sửa lỗi, hoặc họ góp ý để cho công ty được tốt hơn thôi. Cho nên á, là chúng ta hãy chủ động đề xuất cho khách hàng những cái giải pháp, hoặc khách hàng cũng có thể tự đề xuất những cái giải pháp và chúng ta sẽ lắng nghe và giải quyết cho họ trong cái phạm vi cho phép. Rồi thì chúng ta bên cạnh đó thì đối với những cái khách hàng này á, thì công ty có thể là gửi những cái email, gửi những cái món quà hoặc là những cái voucher tới cho khách hàng một cách bất ngờ, ví dụ như là tặng món tráng miệng hay món ăn phụ, hay là như thế nào đó để làm cho khách hàng vui hơn và coi như mình tri ân họ, bởi vì họ đã, cái lời phàn nàn của họ đã giúp cho mình nhìn thấy sáng tỏ ra những cái gì còn nằm trong bóng tối về cái chăm sóc chất lượng dịch vụ của mình chưa được tốt chẳng hạn. Rồi yếu tố cuối cùng là thank you, cảm ơn. Với cái hành động phàn nàn thì khách hàng đang cho bạn một cái cơ hội để giải thích hoặc là khắc phục cái vấn đề của họ, cho nên á, là bạn hãy cảm ơn khách hàng. Cảm ơn khách hàng đã cho bạn cái cơ hội để sửa chữa, cho bạn cái cơ hội để lôi những cái gì mà đang còn nằm trong bóng tối, mảng tối về chăm sóc khách hàng của công ty mình để được mình hoàn thiện hơn vậy ha. Và một khi khách hàng người ta hài lòng rồi thì họ sẽ kể cho bạn bè của họ nghe, tại vì ai cũng thích đi tám chuyện kể chuyện mà, gặp nhau mỗi ngày, gặp nhau trên Zalo, trên các phương tiện truyền thông thì họ cần có những câu chuyện để chia sẻ lắm. Và nếu như các bạn làm cho họ hài lòng, câu chuyện của các bạn sẽ được lan truyền rất là nhanh. Ví dụ tôi từng mua một mặt hàng và cái mặt hàng này đó là bị hư, và theo như cam kết của nhà sản xuất và đơn vị cung cấp dịch vụ thì họ sẽ đổi trả miễn phí cho tôi. Thì khi tôi đưa qua cho họ, họ coi và họ đưa cho tôi một cái sản phẩm khác để dùng thay thế trong khi chờ đợi sản phẩm cái sản phẩm của tôi. Sau khi dùng thay thế tôi vẫn thấy nó bị lỗi, và sau khi họ sửa xong vẫn bị lỗi, tôi lại phản ánh lại lần này á, là họ đưa cho tôi một cái mới hoàn toàn để tôi dùng coi thử như thế nào. Rồi sau đó thì nó vẫn bị lỗi, và cuối cùng á, sau 3 lần như thế họ rất là lịch sự và họ nói với tôi rằng xin lỗi anh chị, đây là nguyên một lô hàng bị lỗi cho nên em xin phép được thu hồi, và nếu như anh chị không chọn một cái sản phẩm khác thì chúng em sẽ đưa tiền lại cho các anh chị. Đó, như vậy thì các bạn thấy không, tôi đã kể cái câu chuyện này cho những người bạn của tôi và họ cảm thấy là ôi thôi mua ở đó hơi cao giá một chút xíu, nhưng mà chắc rằng những cái lỗi kỹ thuật thì có thể là phát sinh bất cứ lúc nào, cho nên là gì, để bảo đảm an toàn họ vẫn chọn nơi đó để mua và tôi vẫn chọn nơi đó để mua tiếp anh chị ha. Đó, cho nên là chúng ta hãy cố gắng cho khách hàng nhiều cái câu chuyện, và câu chuyện nó càng gây cấn khi chúng ta phát sinh ra vấn đề chúng ta xử lý tốt thì đây là một cái cơ hội cực kỳ lớn các anh chị. Như vậy thì hôm nay tôi đã chia sẻ với anh chị về cái công thức là DOAST trong chăm sóc khách hàng, thì hy vọng chúng ta sẽ có một cái dịch vụ chăm sóc khách hàng nó tốt, để nhiều câu chuyện tốt hơn được chia sẻ trên mạng truyền thông cũng như các cái phương tiện các anh chị ha. Rồi chúc cho doanh nghiệp các anh chị thành công.